Để mà các bạn móc cái túi Chanel này thì các bạn chuẩn bị cho mình cái sợi dệt cô tông hoặc là sợi thô, hoặc bất cứ sợi nào các bạn có sẵn. Ở đây thì mình sử dụng sợi dệt cô tông và dùng cái lõi đen. Cái lõi đen này thì cái sợi dệt nó hơi nhỏ, cho nên mình sử dụng cho cái sợi này mình sử dụng kim móc tulip 2.2 mm, tương ứng với cái kim số 3 nha. Ngoài ra các bạn còn chuẩn bị thêm cho mình bộ khóa Chanel Boy, dây xích và tấm canvas, vải lót, dây khóa, kéo khóa, chân túi, D, tất cả những cái phụ kiện cần thiết để làm chiếc túi này. Trước tiên thì các bạn bắt mũi và lên cho mình 4 bính. 1 2 3 4. Các bạn móc vừa tay nhé. Sau đó các bạn móc vào chân thứ hai, bỏ chân thứ nhất, móc vào chân thứ hai, các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn. Chân tiếp theo là 3 mũi móc đơn chung một chân. 1 2 3. Chân mũi cuối cùng các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn. 1 2. Sau đó các bạn lên một bính, quay đầu và các bạn móc cho mình cái chân mũi đầu tiên, các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn, nhưng mà các bạn móc vào chân sau nhé. 1 2. Tiếp tục móc cho mình 2 mũi móc đơn liên tiếp. 1 2. Và chân tiếp theo thì các bạn móc cho mình 3 mũi móc đơn. Cái chân này nó ở giữa. 1 2 3. Tiếp tục móc cho mình 2 mũi móc đơn. 1 2. Và chân mũi cuối cùng 2 mũi móc đơn chung một chân. Lên hàng tiếp theo các bạn móc cho mình một mũi bính. Sau đó các bạn quay đầu và móc cho mình một chân mũi đầu tiên, các bạn qua 2 sợi luôn nha. Các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn. 1 2. Tiếp tục móc cho mình 4 mũi móc đơn liên tiếp. 1 2 3 4. Ở hàng này thì các bạn móc cho mình qua 2 sợi của chân mũi luôn. Rồi mũi giữa các bạn móc cho mình 3 mũi móc đơn. 1 2 3. Các bạn tiếp tục móc cho mình 4 mũi móc đơn. 1 2 3 4. Và chân mũi cuối cùng nằm đây, các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn. Rồi, lên một bính, sang hàng tiếp theo các bạn quay đầu và tiếp tục móc giống như hàng vừa móc. Đó, các bạn sẽ móc cái đầu, cái mũi đầu tiên và cái mũi cuối cùng các bạn móc 2 mũi móc đơn, và ở giữa các bạn móc 3 mũi móc đơn, còn chân mũi còn lại các bạn móc mỗi chân mũi 1 mũi móc đơn. Các bạn móc cho mình như vậy là đến 3 hàng. Mình đã móc được một hàng là mình tiếp tục móc 2 hàng nữa. 1 2 1 2 3 4 5 6. Và mũi ở giữa các bạn móc cho mình 3 mũi móc đơn. 1
2, 3. Tiếp tục móc 6 mũi móc đơn tiếp theo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chân mũi cuối cùng các bạn móc 2 mũi móc đơn. 1, 2. Sau đó lên một bính để tiếp tục móc hàng sau. Các bạn móc tương tự như hàng trước. Mũi đầu tiên 2 mũi móc đơn. Móc tiếp tục 8 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và chân mũi giữa các bạn móc 3 mũi móc đơn. 1, 2, 3. Tiếp tục 8 mũi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi, chân mũi cuối cùng các bạn móc 2 mũi móc đơn. 1, 2. Lên một bính, quay đầu các bạn tiếp tục móc tiếp. Ở hàng này thì các bạn sẽ tạo gân. Thôi các bạn sẽ móc vào cái chân mũi phía sau. Các bạn móc tương tự như hàng trước, nhưng mà các bạn sẽ móc ở chân mũi phía sau để mình tạo cái đường gân như thế này. 1, 2 mũi đầu tiên 2 mũi móc đơn. Các bạn tiếp tục móc cho mình 10 mũi móc đơn tiếp theo ở chân phía sau. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tăng mũi. 1, 2, 3. Các bạn tiếp tục móc cho mình 10 mũi móc đơn liên tiếp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và chúng ta móc mũi cuối cùng 2 mũi móc đơn vào mũi chân sau. Và các bạn lên cho mình một bính, quay đầu và móc tương tự như những hàng trước, nhưng các bạn móc cho mình thêm 3 hàng vào hai sợi của chân mũi. Các bạn móc thêm cho mình tương tự như vậy. 3 hàng. Mũi đầu tiên và mũi cuối cùng 2 mũi. Mũi giữa 3 mũi móc đơn và những mũi còn lại 1 mũi móc đơn. Các bạn tiếp tục móc cho mình. Sau khi các bạn móc được cái bề ngang, mình đo khoảng 13 cm. Đây các bạn, 13 cm. Thì chúng ta không thêm mũi ở hai đầu của hàng nữa, mà chúng ta bắt đầu bớt. Chúng ta không thêm mà chúng ta giảm mũi ở hai đầu, nhưng mà ở giữa chúng ta vẫn móc 3 mũi móc đơn trong một chân. Và chúng ta móc theo cái họa tiết chúng ta đang móc, tức là cứ một hàng để tạo gân thì chúng ta móc tiếp tục 3 hàng vào hai sợi của chân mũi. Cứ một hàng móc vào chân mũi phía sau thì 3 hàng móc vào hai sợi của chân, thì chúng ta tạo được cái gân như thế này. Đây là một đường gân, đây là một đường gân, và đây một đường gân. Và tiếp tục chúng ta móc lên. Khi mà chúng ta giảm mũi thì chúng ta sẽ tạo một đường thẳng như thế này nha.
hàng tiếp theo các bạn lên một bính, sau đó quay đầu và chúng ta bắt đầu móc tiếp. Ở hàng này các bạn móc vào hai sợi của chân mũi. Chúng ta sẽ giảm mũi đầu tiên và thứ hai. Chúng ta giảm bớt một mũi nha. Đây, mình làm lại. Đưa kim qua chân thứ nhất, lấy sợi lên, đưa kim qua chân thứ hai, lấy sợi lên và vòng sợi qua để kết thúc. Chúng ta được một mũi giảm ở ngay đầu. Mình sẽ làm một mũi giảm ở đầu này và một mũi giảm ở đầu này. Mũi ở giữa 3 mũi móc đơn và những chân mũi còn lại, mỗi chân mũi một mũi móc đơn cho mình. Rồi mình đếm xem nhé. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, và ở giữa chúng ta móc 3 mũi móc đơn như bình thường. 1, 2, 3. Sau khi chúng ta móc đến cái bề ngang này, độ dài cần thiết này, thì bề ngang này thì chúng ta sẽ đo được là khoảng 13 cm. Đây, 13 cm thì các bạn không có thêm mũi nữa. Các bạn lúc đó sẽ móc theo một đường thẳng lên thế này. Mình sẽ không thêm mũi ở hai đầu, trái lại mình sẽ bớt mỗi bên một mũi. Nhưng mà ở phía đỉnh, phía giữa thì các bạn vẫn móc cho mình 3 mũi móc đơn. Và các bạn móc họa tiết gần giống như vậy. Tức là sẽ có một hàng chúng ta móc vào chân sau, và 3 hàng tiếp theo các bạn sẽ móc vào hai sợi của chân mũi. Thì chúng ta sẽ được gân như thế này. Ở đây thì mình đã móc được 1 hàng, 2 hàng, 3 hàng, 4 hàng, 5 hàng, 6, 7, 8, 9 và 10 hàng. Thì các bạn bắt đầu móc giảm. Còn số hàng là tùy thuộc vào số hàng và cái kích thước của cái túi, sẽ phụ thuộc vào cái hàng mà các bạn móc, phụ thuộc vào sợi, phụ thuộc vào cách các bạn móc, chứ không có theo như mình nha. Mình tại vì mình móc cái tay mình như thế, nhưng các bạn móc khác, hoặc là các bạn móc sợi khác thì cũng sẽ khác thôi. Đầu tiên các bạn lên một bính, sau đó các bạn quay đầu tiếp tục móc nha. Đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi giảm, vòng sợi qua chân mũi thứ nhất, vòng sợi qua chân mũi thứ hai, sau đó rút sợi lên, chúng ta được một mũi giảm. Và tiếp tục móc cho mình mỗi chân mũi một mũi móc đơn. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ở đây mình sẽ đánh dấu cái kim móc, đánh dấu cái mũi ở giữa để chúng ta không bị lộn. Cái này nếu mà móc không quen thì sẽ rất dễ bị lộn và chúng ta sẽ móc lệch.
chân mũi ở giữa các bạn móc 3 mũi móc đơn, 1 2 3 và chúng ta đánh kim dấu ở cái mũi giữa. Tiếp tục móc 20 mũi móc đơn, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 và các bạn móc một mũi giảm ở đây, một vòng sợi qua chân mũi cuối cùng, tiếp tục rút ra và chúng ta được cái hàng tiếp theo. Tiếp theo các bạn làm tương tự như hàng vừa móc, lên một bính quay đầu và móc một mũi giảm. Sau đó các bạn tiếp tục móc cho mình mũi móc đơn cho đến cái điểm này, tức là 20 mũi móc đơn. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 và mũi ở giữa các bạn móc cho mình 3 mũi móc đơn. Các bạn nên đánh dấu cái mũi ở giữa để chúng ta móc không bị lật và không phải đếm đi đếm lại nhiều lần. Kinh nghiệm mà móc cho thấy của mình á, là lúc mà mình không đánh dấu thì mình móc mình đếm rất cực và rất dễ bị lộn. Các bạn tiếp tục móc 20 mũi móc đơn, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 và 2 mũi cuối cùng các bạn thực hiện mũi giảm. Chúng ta được 2 hàng của mũi không giảm. Và khi lúc này thì chúng ta quay đầu, tức là chúng ta móc được 3 hàng, 1 2 3 hàng. 3 hàng chúng ta đưa kim qua 2 sợi của chân mũi và đây là cái hàng các bạn thực hiện tạo gân trong túi. Trước tiên các bạn giảm, các bạn móc ở cái chân sau của chân mũi, 1 vòng qua 2 sợi, chúng ta lấy sợi lên, chúng ta được một mũi giảm và các bạn tiếp tục móc cho mình 20 mũi móc đơn, móc cho đến cái mũi mình đánh dấu. Đó, các bạn thấy, các bạn móc phía chân sau nhé, thì chúng ta tạo gân và chúng ta cứ tiếp tục móc như thế, và móc theo họa tiết này cho đến khi chúng ta đạt đến chiều dài mong muốn. Đây, chúng ta giảm thì cái đường này nó sẽ thẳng và chúng ta móc được một cái miếng hình thang.
chúng ta sẽ móc cho đến khi mà chiều dài từ đây đến cái điểm nhọn này, điểm đỉnh này, các bạn đo cho mình khoảng. Sau khi các bạn móc xong cái phần họa tiết của tấm thân sau và nắp thì chúng ta bắt đầu viền. Chúng ta viền thì chúng ta sẽ căn để mà chừa khoảng trống để chúng ta bắt vít của cái khóa vào đây ha. Ở đây thì chúng ta phải chừa nè, đó, chừa theo như mình thấy ấy, thì chúng ta sẽ chừa 7 mũi và 5 hàng là vừa được cái khóa của mình cần ráp vào. Thì mình sẽ móc bắt đầu từ điểm bên này. Đây. Tức là ở phía giữa các bạn căn sao mà ở phía giữa khoảng 7 mũi thì chúng ta chừa ở đó này. Đây là mũi ở giữa, 2 mũi, 1 2. Cái đường gân chúng ta viền, chúng ta sẽ viền thành 2 mũi, tức là 2 3 ở giữa là điểm giữa của cái 7 mũi. Và chúng ta sẽ chừa 3 mũi, 1 cái gân 2 mũi là 3 mũi. Thì chúng ta sẽ bắt đầu từ đây. Bắt đầu từ điểm này. Chúng ta sẽ lấy sợi lên nào. Và móc tại cái chân, mình lấy cái mũi bính này, một móc đơn. Tiếp tục móc cho mình, các bạn cứ để ý là nếu mà chúng ta gặp đường gân thì chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn vào cái chân mũi đó. Còn mũi bình thường thì các bạn chỉ móc 1 mũi móc đơn thôi. Đó, bình thường. Các bạn cứ móc như thế. Và khi mà ở góc á, ở bên góc này, cái mũi ở bên góc này, các bạn sẽ móc cho mình. Ở góc thì các bạn sẽ móc cho mình 1 mũi móc đơn, 1 mũi bính và 1 mũi móc đơn. Còn ở gân ở bên này và gân ở bên hông thì các bạn cứ móc cho mình cái mũi chân mũi gân như vậy, thì các bạn móc cho mình 1 mũi móc đơn. Đây mình đang tới cái chỗ gân này, mình sẽ móc 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc đơn. Đó, đến điểm gân này các bạn móc cho mình 2 mũi móc gân, 2 mũi móc đơn. Tiếp tục như thế cho đến hết hàng luôn ha các bạn. Đến điểm gân này các bạn móc mình 2 mũi móc đơn. Và chúng ta đến góc. Góc thì các bạn móc cho mình 1 mũi móc đơn, 1 mũi bính và 1 mũi móc đơn. Tiếp tục móc vào cái gân này, các bạn móc 2 mũi móc đơn. Rồi chân mũi bình thường các bạn móc 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc đơn. Đồng thời các bạn nhớ giấu sợi nhé. Cái gân này các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn chung chân. Và các bạn cứ móc như thế. Đến chân mũi cuối cùng này, kết thúc hàng. Các bạn dùng một mũi trượt để nối với cái mũi đầu tiên nhé. Sau đó các bạn lên một bính và quay đầu, móc cho mình cái mũi móc đơn mà các bạn móc vào 2 chân.
Các bạn sẽ ở đây viền hàng thứ hai này, các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân mũi một mũi móc đơn, và ở góc các bạn sẽ móc một mũi móc đơn, một mũi bính và một mũi móc đơn. Các bạn cứ móc cho đến hết hàng. Đây là mũi bính ở hàng trước, thì các bạn móc cho mình một mũi móc đơn, một mũi bính và một mũi móc đơn, mỗi chân mũi một mũi móc đơn, và các bạn cứ móc. Các bạn móc đến gần đến hết hàng thì các bạn sẽ đếm. Đây mình đánh dấu là cái điểm mình phải chừa ra, tức là đây là 1, đây là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chúng ta sẽ móc thêm hai mũi đơn nữa, và chúng ta kết thúc hàng. Chừa lại đây là khoảng trống là 7 hàng, 7 mũi. Chúng ta lên một bính và quay đầu chúng ta viền. Ở đây thì chúng ta sẽ viền bằng chân sau, bắt đầu từ hàng đầu tiên, mũi đầu tiên luôn nha. Các bạn viền chân sau, các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân mũi một mũi móc đơn, nhưng mà móc ở phía chân sau. Ở góc thì các bạn cũng tương tự như hàng trước, là các bạn sẽ móc một mũi bính, một mũi móc đơn, một mũi bính và một mũi móc đơn vào góc này. Chúng ta cũng móc như vậy, và móc mỗi chân mũi một mũi móc đơn và móc ở phía chân sau. Đây, chúng ta sẽ để đến đây góc này, các bạn móc cho mình một mũi đơn, một mũi bính và một mũi đơn, và các bạn tiếp tục móc cho mình mỗi chân mũi một mũi móc đơn, móc ở phía chân sau và móc cho đến hết hàng. Các bạn sẽ móc cho đến khi các bạn móc đến cái hết hàng rồi á, thì các bạn lên cho mình một bính và quay đầu, tiếp tục viền. Ở đây là mặt sau cho nên các bạn sẽ viền cho mình mỗi chân mũi một mũi móc đơn, và chúng ta lấy qua, đưa kim qua hai sợi của chân mũi luôn nha. Các bạn móc cho đến hết hàng, mỗi chân mũi một mũi móc đơn, và ở góc các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn, một bính và một mũi móc đơn, và chúng ta sẽ móc qua chân mũi, hai sợi của chân mũi luôn. Rồi. Đây là mũi bính, các bạn sẽ đưa kim qua hai sợi của mũi bính, và chúng ta móc một mũi móc đơn, một mũi bính và một mũi móc đơn. Chân mũi còn lại mỗi chân mũi một mũi móc đơn. Đây là mũi cuối cùng của hàng thứ ba, hàng viền thứ ba. Hàng viền thứ tư các bạn lên một bính, quay đầu, và chúng ta cũng tiếp tục móc như cái hàng viền thứ hai. Tức là ở đây chúng ta sẽ tạo gân cho đường viền. Móc ở chân mũi phía sau, các bạn móc cho mình mỗi chân mũi một mũi móc đơn, và ở góc các bạn cũng móc một mũi đơn, một mũi bính và một mũi đơn. Các bạn cứ viền cho đến hết hàng. Khi mà hết hàng là hết đến đây. Các bạn lưu ý, chúng ta thấy ở góc này, khi chúng ta viền thì cái lỗ sẽ bự, bởi vì chúng ta móc ở phía chân sau. Bây giờ chúng ta thử móc
ở cả hai chân, ta sẽ thấy hiệu quả sẽ khác. Một mũi đơn, một mũi bính và một mũi đơn. Khi mà chúng ta móc như vậy thì cái lỗ này nó không có bị lớn. Và các bạn tiếp tục móc mỗi chân mũi một mũi móc đơn và móc ở phía chân sau, móc cho đến hết hàng. Khi các bạn lưu ý là khi viền thì các bạn nhớ móc thật chặt tay nhé. Cái tấm móc của chúng ta quanh queo không sao, chúng ta cứ móc. Ở đây mình đang móc viền hàng thứ tư, là hàng thứ tư mình tạo gân, và chúng ta móc cho đến điểm này thì chúng ta lên hàng viền thứ 5. Hàng viền thứ 5 các bạn móc tương tự như hàng viền thứ 3, và hàng viền thứ 6 các bạn móc tương tự như hàng viền thứ 5. Nghĩa là hàng 2, 4, 6 các bạn sẽ tạo gân cho sản phẩm. Còn hàng thứ 2, hàng thứ 3, hàng thứ 5 các bạn móc ở mặt phải và móc ở mặt trái, và chúng ta quay đầu chúng ta móc để chúng ta chừa cái khoảng trống là 7 mũi. Các bạn cứ móc. Khi các bạn viền đến hàng thứ 6, cái hàng này các bạn viền là tạo gân nè, thì đến cái mũi cuối cùng của hàng các bạn không kết thúc ở đây mà các bạn móc tiếp cho mình 7 mũi hạt, 7 mũi móc xích, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mũi móc xích để chúng ta tạo khoảng trống. Ở đây chúng ta lắp khóa nè, xong rồi các bạn sẽ làm một mũi dời ở ngay cái mũi đầu tiên của hàng. Sau các bạn lên một bính, và lúc này chúng ta sẽ nẹp canvas luôn, móc thêm một hàng nẹp canvas. Canvas thì các bạn sẽ cắt bằng với lại cái tấm mình vừa móc, hoặc là các bạn có thể móc cắt dư ra một ô canvas mỗi bên là ổn. Các bạn có thể ở đây các bạn có thể hút sợi, và chúng ta cắt sợi và đưa cái đầu mối ở chỗ khác để cho cái phần nắp được đẹp hơn. Nhưng mà ở đây mình móc luôn, không sao. Các bạn sẽ cắt một cái tấm canvas vừa với tấm mình móc, còn mình thì cắt chừa khoảng một ô canvas để không có bị thiếu. Sau đó các bạn dùng cái kẹp để các bạn giữ tấm. Trước khi các bạn nẹp, các bạn nên kéo cho cái tấm móc của mình nó thẳng, nó đều. Chúng ta sử dụng cái kẹp để chúng ta giữ cố định cái miếng móc với miếng canvas. Cắt dư nè. Và các bạn nên cắt hơi vát cái góc để cái đầu nó không có bị lòi. Cái đầu canvas đó, nó không bị lòi sẽ đau. Các bạn móc luôn, không cần phải quay lại ha. Nếu mà các bạn muốn nó đều thì các bạn nên đếm ô canvas và chúng ta móc. Cái hàng này thì các bạn móc mỗi chân mũi một mũi móc đơn, và góc thì các bạn cũng móc tương tự như những góc trước, là một mũi đơn, một mũi
một mũi bính và một mũi đơn. Mình đếm được ở đây là bao nhiêu mũi móc nè: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Thêm 7 mũi nữa là 18. 18 là 36. 36 thêm 7 mũi nữa là 43 mũi. 43 mũi thì các bạn đếm cái ô canvas xem thế nào, rồi chúng ta chia đều ra để nó không có bị lật nha. 2, 4, 6, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Chúng ta chia cho nó đều ha. Tại vì cái tấm móc này là cái phần nắp là quan trọng, cho nên các bạn căn đều ô, căn đều canvas, căn đều miếng móc để chúng ta có được cái miếng móc của cái nắp này nó đẹp. Các bạn có thể bỏ bớt ô canvas hoặc là hai mũi trong một ô canvas cũng được. Cái đó là tùy thuộc vào cái sợi các bạn có và cách các bạn móc. Đến điểm góc này các bạn móc một mũi đơn và một mũi xích và một mũi đơn, tức là 2 mũi đơn. Ở giữa là một mũi móc xích, và các bạn nẹp đến hết luôn. Các bạn sẽ rời cái kẹp qua. Và chúng ta móc hết. Nếu mà tới cái ô, cái canvas nó dài hơn thì các bạn có thể đến móc đây, xong các bạn cắt bớt đi và các bạn vát ở góc một chút xíu, đừng vát sâu quá thì cái miếng canvas nó sẽ bị đứt. Rồi cái góc thì các bạn móc một đơn, một xích, một đơn, và mỗi chân mũi các bạn móc một mũi móc đơn và các bạn căn ô canvas và miếng. Chúng ta viền đến cái mũi bính ở hàng trước nè. Chúng ta tiếp tục viền 7 mũi bính này. Kết thúc 7 mũi bính này thì chúng ta xong cái phần nẹp canvas và hoàn thành cái phần mà mình móc thân sau và nắp. Móc như bình thường. Cái hàng nè, hàng nẹp canvas này mình móc chắc tay chút ha. Đó, đến cái mũi cuối cùng nè. Các bạn sẽ đến đây thì các bạn xong, các bạn cắt sợi và nối sợi. Cắt sợi và các bạn nối sợi này ha.
Trước khi giấu sợi thì các bạn sẽ làm như thế này để cho cái phần nẹp này của mình nó đẹp ha. Bạn sẽ đưa kim qua cái hai sợi của cái mũi đầu tiên, sau đó đưa về cái mũi cuối cùng, xuyên qua đây. Chúng ta được cái mũi nó đẹp hơn ha. Sau đó các bạn giấu sợi ở phía dưới này. Bạn chú ý coi chừng cái phần đầu của cái sợi này nó tưa ra là nó bung hết. Cho nên các bạn làm xong thì các bạn nhớ dùng cái bật lửa để các bạn hơ. Các bạn có thể luồn phía trong này luôn. Đó. Cái 7 mũi cuối cùng các bạn cũng móc như vậy ha, móc một mũi đơn rồi móc qua cái phần canvas luôn. Sau đó các bạn giấu sợi đưa vào đây. Mình vừa hướng dẫn xong cho các bạn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt móc cái phần thân trước. Sau khi các bạn móc xong cái phần thân sau và nắp thì chúng ta đếm mũi ở đây. Nếu mà chúng ta cảm thấy như là chúng ta móc đều tay thì các bạn sẽ đếm mũi ở đây này, xem chỗ này bao nhiêu mũi thì các bạn sẽ móc thân trước bằng đáy mũi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Mình bỏ đi cái phần này nha, cái phần mũi khâu này. 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44 mũi. 44 mũi nhưng mà các bạn sẽ trừ đi hai mũi đầu. Hai mũi đầu chúng ta còn trừ cái phần nẹp canvas cho nên mình sẽ móc khoảng 42 mũi. Và cái phần canvas các bạn sẽ đếm ô, các bạn sẽ cắt theo chiều ngang của, đếm ô bao nhiêu thì các bạn cắt chiều ngang của thân trước cũng như thế bằng đáy ô. Và chúng ta không nhất thiết là cái mũi nó bằng nhau. Nếu mà các bạn móc không đều tay thì không nhất thiết cái mũi nó phải là đúng cái số mũi trên này. Các bạn có thể thêm hoặc bớt để cho cái thân trước của mình nó vừa với cái canvas của cái thân sau này ha. Bây giờ mình sẽ móc nha. Thân trước này các bạn chỉ móc hoàn toàn bằng mũi đơn. Sau khi các bạn gầy cho mình 42 bính hoặc là số bính sẽ bằng với cái chiều ngang của cái canvas của tấm thân sau và nắp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 và thêm một bính để làm cái hàng đầu. Sau các bạn móc vào chân thứ hai cho mình, móc toàn bộ bằng mũi đơn. Các bạn móc đến hết hàng 2, 3, 4, 5, 6 và các bạn móc chặt tay vừa tay đối với cái hàng viền cuối cùng là cái hàng mình nẹp canvas ấy, để cho cái mũi móc của mình nó tương xứng với lại cái phần tấm thân sau mình vừa mới móc.
Các bạn móc toàn bộ bằng mũi đơn cho đến chiều cao các bạn mong muốn, nó tương ứng với lại cái phần thân sau và nắp, để chúng ta móc được cái sản phẩm là cái túi xách nó tương đối đúng với kích thước mà chúng ta đã đưa ra lúc ban đầu. Sau đó các bạn quay đầu, các bạn móc tiếp lên cái hàng thứ hai, không bỏ mũi nào nha các bạn. Các bạn cứ móc như thế. Bây giờ chúng ta đã hoàn thành cái phần thân sau và nắp, thì mình đo kích thước xem như thế nào ha. Kích thước của tấm móc này là tới 30. Chiều ngang là 20. 30 thì các bạn sẽ chia đôi, trừ 3 chia đôi. 30 trừ 3 là 27. 27 chia 2 được 13 rưỡi. 13 rưỡi thì các bạn sẽ móc tấm thân trước có chiều cao là 13 rưỡi. 13 rưỡi. Có nghĩa là thân trước chúng ta sẽ móc chiều ngang là khoảng 19 phân, mình trừ cái phần nẹp canvas là 1 phân, là mình móc 19 phân để cho nó bằng với cái tấm móc này. Chiều ngang 19 phân và chiều cao sẽ là 13 rưỡi trừ cho 1, còn lại là chúng ta sẽ móc chiều cao là 12 rưỡi. Các bạn móc hoàn toàn bằng mũi móc đơn để chúng ta đo thử trên cái tấm thân sau nhé. Nó tương đối nhỏ hơn cái tấm thân sau 1 cm là ok. Các bạn kéo vừa ra, bởi vì khi mà mình móc hoàn thành thì cái tấm móc nó sẽ giãn ra vừa với cái mũi mình móc. Đó. Và chúng ta móc tiếp, móc lên khoảng 12. Sau khi các bạn móc cái miếng thân trước này vừa đạt độ cao, chiều cao cần thiết cho chiếc túi mình làm thì các bạn bắt đầu nẹp cái canvas. Ở đây mình móc cái tấm móc này được 12,5 cm. Rồi. Chiều ngang là 19 cm. Sau đó các bạn cắt miếng canvas vừa bằng với tấm móc và chúng ta nẹp. Để nẹp cho nó, các bạn nên cắt dư nếu mà các bạn chưa làm quen. Các bạn cắt dư khoảng 1 ô canvas. Sau các bạn nẹp nè. Chúng ta có thể dùng kẹp để kẹp cố định cái miếng móc với lại cái tấm móc này. Các bạn lưu ý là cắt cái miếng canvas này, chiều ngang này sẽ tương ứng với lại miếng canvas này. Do đó chúng ta sẽ đếm ô canvas và cắt cho nó bằng nhau. Còn cái miếng móc mà bạn thấy nó hơi xê dịch thì chúng ta kéo sao cho chiều ngang nó vừa bằng với cái miếng canvas chúng ta cắt, để cái túi của chúng ta nó cân bằng. Sau các bạn dùng nẹp để khi mà các bạn móc tới đâu thì các bạn kẹp tới đấy, để chúng ta căn được cái phần móc này. Nếu mà các bạn đếm cái mũi này các bạn móc và đếm ô canvas thì chúng ta chia đều ra để miếng móc với lại canvas nó được đều hơn. Các bạn lên một bính và bắt đầu móc.
vừa móc tấm móc vừa lấy cái ô canvas ra để mình móc vô. Nếu các bạn muốn tấm móc chảy đều thì các bạn đếm ô và đếm số mũi và chúng ta chia đều ra để móc. Các bạn cứ móc hết như vậy. Cái góc thì các bạn móc một mũi đơn và một mũi móc xích và một mũi đơn. Móc tương tự những cái góc khác. Hai, 4, 6, 8. Ở đây mình chia ô canvas mình móc là cứ 9 ô. 9 mũi thì mình bỏ một ô canvas. Do mình đã đếm. Sau khi các bạn móc đến mũi cuối cùng thì chúng ta cắt sợi. Và sợi ở đây thì chúng ta dùng chừa một đoạn dài một chút để chúng ta khâu các thân vào với nhau. Ở đây mình chừa đoạn khá dài. Đây, mình vừa móc xong cái tấm thân trước của cái túi. Bây giờ mình sẽ đo kích thước của nó nhé. Bề ngang là 20 cm này. Chiều cao của túi 13 cm. Chiều cao của túi là 13 cm. Cái này cũng tạm được rồi nhá. Cái thân trước thì mình đây, cái túi của mình khi lên hình sẽ như thế này. Rồi sau đây là mình sẽ để móc cái phần đáy này thì các bạn sẽ đo kích thước của cái tấm thân trước, hoặc là các bạn sẽ móc cái số mũi bằng cái số mũi của cái tấm thân trước, và chiều bề rộng của cái đáy á, thì các bạn đo khoảng 7 cm là vừa. Cái túi của mình có cái bề rộng đáy là khoảng 8 cm nha các bạn. Đây. Cái tấm thân trước mình làm số mũi là 42 mũi, thì tấm đáy này mình cũng sẽ móc 42 mũi. Bây giờ mình lên là 42 mũi móc xích. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Mình lên một bính là 43 bính để mình bắt đầu móc cái hàng móc đơn. Các bạn móc vào chân thứ hai một mũi móc đơn, và về sau các bạn sẽ móc mỗi chân một mũi móc đơn. Các bạn móc vừa tay và móc cho đến hết hàng. Hoặc là các bạn có thể móc cái số mũi bính bằng cái kích thước của chiều ngang của túi, trừ đi 1 cm, để cái phần 1 cm đó là để mình nẹp cái canvas vào. Tương tự như cái tấm thân trước thì các bạn móc 42 mũi. Sau các bạn móc
móc cái độ dài của cái, người ta gọi là bề rộng của cái đáy này, các bạn sẽ móc cho mình là khoảng có độ dài khoảng bề rộng á, khoảng 7 cm, để mình chừa cái phần 1 cm phần nẹp canvas nữa. Nghĩa là cái đáy sẽ có kích thước là 19 nhân cho 7 cm. Sau đó các bạn cắt canvas và nẹp vào thì nó sẽ có kích thước tương đương với lại 20 nhân với lại 8 cm. Tương tự như cái hai bên hông cũng vậy, các bạn sẽ móc cho mình một tấm có kích thước là bề, người ta gọi là bề rộng của cái túi, thì các bạn móc khoảng có cái chiều dài số bính là khoảng 7 cm, và chiều cao của bên hông sẽ bằng cái số cái hàng các bạn móc ở thân trước này. Ở đây các bạn móc là 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 31 hàng. Các bạn sẽ móc 31 hàng cho cái bên hông. Sau đó các bạn cắt canvas vừa bằng và các bạn nẹp cái canvas vào. Các bạn móc cho đến hết hàng. Rồi, mũi cuối cùng các bạn không lên một bính mà các bạn quay đầu, móc vào cái mũi đầu tiên này, chân mũi đầu tiên, và chúng ta cứ thế móc cho đến hết hàng. Mỗi chân mũi một mũi móc đơn, và móc chặt tay cho mình nhé. Các bạn cứ thế mà móc để mình ướm chừng cái số hàng các bạn móc cho cái phần đáy nhé. Mình sẽ đo ra trên này nè, 7 cm này, ở đây tương ứng với số hàng 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, tương ứng với khoảng 18 hàng nha các bạn. Cái đáy các bạn móc khoảng 18 hàng và dừng lại để chúng ta sẽ đo xem cái kích thước của nó có bằng khoảng 7 cm không. Sau khi các bạn móc xong cái phần thân sau và và nắp á, thì chúng ta móc qua phần thân trước. Để móc được phần thân trước thì các bạn đếm cái mũi, hoặc là các bạn sẽ đếm số mũi của phần thân trước ở phía này. Nếu mà các bạn móc đều tay thì các bạn đếm và các bạn móc theo cái số mũi ở đây, trừ đi 2 mũi, bởi vì mình còn nẹp canvas ở bên ngoài, tức là chừa đi 2 hàng đầu. Hoặc các bạn có thể móc một sợi dây bính và chúng ta móc thử 1-2 hàng xem cái kích thước của dây bính nó sẽ nằm lọt lòng ở trong cái tấm thân này, tấm thân sau, thì chúng ta móc cho nó đều. Ở đây mình sẽ móc dây bính là 43 bính. Bính 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Một dải bính gồm 43 mũi, nhưng mà chúng ta chỉ móc cho cái hàng cái
thân trước là 42 mũi thôi, có nghĩa là chúng ta bỏ cái mũi đầu tiên, móc vào chân mũi thứ hai, mũi móc đơn, và các bạn cứ móc như thế cho đến hết hàng. Chúng ta móc được 42 mũi móc đơn. Các bạn móc vừa tay và đều tay để sản phẩm của chúng ta khi tạo ra không có bị được đều, được đẹp. Đây, mũi cuối cùng của hàng, các bạn móc bình thường một mũi móc đơn, sau đó quay đầu, không lên bính nhé. Các bạn móc tại chân mũi đầu tiên một mũi móc đơn và móc đến hết hàng. Mình đang móc ở hàng thứ hai. Ở thân trước thì các bạn móc bằng mũi móc đơn hết nha. Và các bạn móc bằng mũi móc đơn ở hàng. Đây. Cuối cùng các bạn kết thúc hàng thứ hai, lên hàng thứ ba, các bạn quay đầu, không thêm bính, và các bạn móc ngay trên mũi đầu tiên một mũi móc đơn. Xin lỗi các bạn là đến dòng thứ ba mình phải móc khác rồi, bởi vì mình quên chừa mất cái đường viền, cho nên mình sẽ bớt sẽ tạo cái đây, mình sẽ tạo cái lỗ để mình bắt cái vít này, cái ốc này vào ở ngay hàng thứ ba luôn nha, thứ ba thứ tư. Mình sẽ chừa lỗ để mình đưa cái khóa này vào. Mình sẽ móc, mình sẽ chừa ở cái lỗ để đưa cái chốt vào thì mình sẽ chừa hai mũi ở giữa và hai dòng 24 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Đây, các bạn móc hai mũi móc đơn. Các bạn chừa cái lỗ ở giữa. Đây. Mà cái mũi bính này các bạn móc rộng một chút xíu để mình chừa cái lỗ nó vừa khít, để nó không có dễ bị tuột. Đây, các bạn thấy cái đít này không? Các bạn đưa qua thử. Đó, đưa qua vài lần nó vừa khít cái lỗ này nha, vừa khít cái con ốc này thì chúng ta đưa vào nó dễ. Sau đó các bạn móc tiếp tục. Móc bình thường. Các bạn móc mỗi chân mũi một mũi móc đơn và móc cho đến hết hàng. Quay đầu móc hàng thứ tư, mỗi chân mũi một mũi móc đơn.
Cái này tùy vào cái loại khóa các bạn mua, cho nên các bạn móc khác nhau nha. Đây, đến cái mũi bính này, các bạn móc cho mình mỗi chân mũi bính 1 mũi móc đơn, 2 chân bính các bạn móc 2 mũi móc đơn, và các bạn móc cho đến hết hàng. Các bạn sẽ tiếp tục móc tương tự như hàng thứ hai cho đến theo mình đang móc theo như cái cách móc của mình, cái tay móc của mình thì mình sẽ móc 31 hàng mũi móc đơn. Sau đó mình sẽ cắt canvas và nẹp canvas vào. Còn các bạn đo kích thước thì các bạn móc cho đến đạt đủ độ cao là 12,5 cm thì các bạn bắt đầu nẹp canvas vào. Những hàng sau các bạn móc tương tự như vậy nhé, không thêm bính mà các bạn quay đầu và móc tiếp vào cái chân mũi đầu tiên. Sau khi các bạn móc xong cái tấm thân trước là có kích thước khoảng, mình sẽ đo phía trong này ha, có kích thước khoảng 19 cm, bề ngang và chiều cao nó là khoảng 12,5 cm. Thì các bạn dừng lại và các bạn cắt một miếng canvas vừa bằng với tấm móc mà các bạn vừa móc xong. Sau đó các bạn nẹp canvas và các bạn chia làm sao cho cái canvas với cái mũi móc của mình nó được đều, nó đều nhau, thì tức là bên này bên kia đối xứng, bên này đối xứng, để cái hàng mũi móc nó không có bị xô lệch. Khi các bạn nẹp xong hết thì cái góc, tất cả các góc mà các bạn nẹp ấy, thì các bạn móc một mũi đơn, một mũi bính và một mũi đơn chung một cái chân đó là cái góc này. Khi các bạn nẹp xong thì các bạn lấy sợi qua, sau đó các bạn để một đoạn dài để các bạn khâu. Các bạn sẽ khâu túi lại ha. Mình sẽ đo cho các bạn xem cái tấm thân trước mình đã đo rồi nha. Bây giờ tới sau các bạn móc cái phần đáy thì các bạn móc bề ngang cũng bằng bề ngang của cái phần thân trước này, mình móc là 42 thì bề ngang của cái phần đáy này cũng bằng 42, bằng với cái thân trước này. Và cái chiều bề rộng này thì sẽ bằng khoảng 7 cm. Đó, 7 cm. Chừa một đường, chừa cái phần mà nẹp xung quanh 1 phân để được cái kích thước cái túi là 8 phân. Thì ở đây mình móc 42 mũi đơn và số hàng là khoảng 18 hàng để cho nó có được cái đoạn là chiều rộng nó là khoảng 7 phân. Và các bạn là móc xong thì các bạn cũng nẹp canvas tương tự như cái tấm hình trước. Thì chúng ta sẽ có được kích thước của nó là kích thước của đáy là 20 và chiều rộng là khoảng 8 phân. Còn cái bên hông thì các bạn cũng dựa vào cái đáy và cái chiều cao của cái tấm thân trước thì mình cũng móc tương tự như vậy. Mình sẽ có được cái hai tấm bên hông ha, hai tấm bên hông móc giống nhau. Là bề ngang thì các bạn móc khoảng 7 phân. 7 phân thì khoảng 16 mũi, ở đây mình móc 16 mũi. Và khoảng 30 đến 31 hàng tùy vào cái tay móc và cái sợi của các bạn để các bạn có được kích thước như mong muốn. Để mình đo cho các bạn xem nhé. Bên hông là bề ngang là 8 phân. Bề cao là 13,5 phân. Mình xem bề cao của tấm hình trước tổng thể nè, 13,5 phân. Và bề
Bề ngang này là 20 nha các bạn. Sau khi các bạn hoàn thành xong thì chúng ta bắt đầu ráp khóa khâu đê. Đây. Tấm hông thì các bạn sẽ làm như thế này. Các bạn sẽ cắt cái đường ở giữa khoảng một nửa chiều cao khoảng một nửa của cái bên hông này, và các bạn cắt ở phần giữa nhá. Đây, mình cắt cho các bạn xem. Ở đây ô canvas mình cắt là khoảng 17 ô thì mình sẽ 2, 4, 6, 8, mình sẽ cắt ở ô thứ 9 nha. Các bạn cắt như thế này để làm chi? Để khi mà cái túi hoàn thành á, chúng ta có thể gập được như thế này ha. Sau đó các bạn khâu đê vào, khâu đê ngang, khâu đê dọc như thế này ha. Ở giữa các bạn khâu qua khâu lại ha. Còn cái phần khóa thì như tấm thân trước này, mình có chừa một đoạn siêu siêu đây, để mình đưa cái chốt của cái khóa vào. Đây, cái chốt của cái khóa nó sẽ có cái con ốc to thế này đây. Đó, vì lỗ nó to vậy cho nên mình sẽ chừa ra để mình dễ làm. Mình sẽ cắt một ô canvas ở đây ha, để dễ. Các bạn làm sao để đưa được cái này qua, nếu mà mình bắt ốc nè, mình sẽ cắt xét vô một chút. Cẩn thận, có chừng cắt vào sợi là thôi bỏ hết. Mình bắt tạm ha. Còn đây mình sẽ cắt để mình ráp cái khóa vào. Nhưng mà cái khóa này mình chưa có ráp được đâu, mình chỉ ướm để mình ráp cái chốt thôi. Mình sẽ ráp khóa sau khi mình xác định vị trí, sau đó mình sẽ khâu lót rồi mình mới ráp khóa. Này chắc phải cắt thêm một hàng nữa ha.
các bạn thấy không, cái khóa nó sẽ ở đầu mép này và nó ở giữa. Các bạn căn làm sao là như thế rồi các bạn đáp vào ha. Các bạn sẽ đặt như thế này ha. Đây. Lật này lên. Các bạn làm sao để thấy được cái lỗ này. Nếu mà nó vướng thì các bạn cắt tiếp ha. Cắt tiếp rồi. Đây, đại khái là mình sẽ để như thế này, còn các bạn sau đó các bạn sẽ căn chỉnh giúp mình nha. Rồi các bạn sẽ lấy ốc thấy vô. Nhưng mà các bạn ướm khóa trước để khi mà chúng ta khâu lót rồi thì chúng ta biết cái chỗ vị trí của cái khóa để mình làm vào khóa cho nó dễ hơn ha. Cái này mình vặn cho luôn. Bên hông thì mình sẽ khâu vào, khâu qua khâu lại cho nó chắc vậy thôi các bạn. Chừa một đoạn dây, sau đó chúng ta sẽ khâu qua khâu lại và nhớ đè cái mối này nhé. Các bạn cứ khâu qua khâu lại cho nó chắc. Và khâu kín luôn cho đẹp nha các bạn. Cứ khâu một lần xong mình quay lại mình khâu tiếp. Tấm bên hông này thì các bạn cắt một đường như thế này và các bạn để các bạn gập lại cái túi cho nó dễ. Đây là 2 tấm bên hông ha. Sau khi các bạn lẹp canvas xong thì các bạn cắt lót túi và chúng ta khâu lót túi. Còn cái phần khóa ấy, thì các bạn sẽ khâu phần này trước, xong rồi các bạn gắn khóa, xong rồi các bạn mới khâu hết lại để cho chúng ta gắn khóa cho dễ nha. Sau khi làm xong thì các bạn sẽ khâu ráp cái thân lại là chúng ta hoàn chỉnh. Sau khi các bạn móc xong tấm thân trước thì các bạn sẽ chừa. Các bạn đây mình đo cho các bạn xem cái tấm thân trước nhé. Tấm thân trước có chiều ngang là khoảng 20 cm, chiều cao khoảng 13 cm.
các bạn móc tấm thân trước xong thì các bạn bắt đầu móc vào cái đáy. Các bạn móc tới tấm đáy nhá. Cái đáy thì có kích thước sẽ bằng 20. 20 là tổng mình nẹp canvas luôn nha, 20. Rồi độ rộng của đáy sẽ là 8 phân. Thì các bạn sẽ móc cho mình cái tấm mà có kích thước là độ rộng là 7 phân. Còn chiều dài của cái tấm đáy là 19 phân, để mình chừa cái phần mình nẹp canvas xung quanh. Các bạn nhớ chừa sợi một đoạn dài để chúng ta khâu túi. Chỉ có cái tấm thân sau và nắp là mình không có chừa một đoạn để giấu sợi thôi, mình không có chừa để khâu. Tấm thân sau và nắp này mình sẽ đo được kích thước là chiều dài khoảng 30 này, chiều ngang này là 20 cm. Còn cái bên hông các bạn cũng móc bên hông và đáy thân sợi trước tương tự nhau, gần giống nhau. Đáy thì mình móc cái phần ngắn, phần nhỏ trước nha. Mình móc là 8 phân, độ rộng 8 phân, chiều cao là 13 phân. Nó tương đương với cái độ rộng của cái đáy và chiều cao của thân trước ha. Mình móc 2 tấm. Sau khi mình móc 2 tấm bên hông xong thì mình sẽ cắt một đường ở giữa khoảng một nửa tấm canvas này, một nửa chiều cao, và mình cắt đường giữa để khi mà ráp túi thì chúng ta gập như thế này cho dễ ha. Đó là hai tấm thân bên hông có kích thước bằng nhau, một tấm đáy và một tấm thân trước, một tấm thân sau. Ở đây mình sẽ gắn khóa vào. Khóa thì ở đây mình chưa có gắn khóa được, mình chỉ ướm cái khóa nó nằm đây. Hồi cái lúc mà mình móc tấm thân trước mình có chừa cái lỗ này thì mình sẽ gắn cái chốt của cái khóa vào trước. Gắn cái chốt vào. Chốt thì có cái ốc này. Đấy, mình đưa ốc lên trước đi cho dễ ha. Các bạn vặn sơ rồi thì các bạn dùng cái tô vít các bạn bắt cho cứng lại. Sau khi các bạn bắt cái chốt này thì các bạn bắt đầu khâu cái miếng túi, lót túi vào. Đây, mình cắt miếng lót túi để lót xung quanh tấm móc. Còn tấm thân sau và nắp thì mình có thêm cái ngăn kéo khóa ở phía phần thân sau này. Đó, một tấm này. Thân trước này mình thêm một cái phần ngăn nhỏ này nữa. Các bạn may cũng đơn giản thôi nha. Và đáy và hai hông nữa các bạn. Thì các bạn khâu hết cho mình. Để khâu cái tấm lót này thì các bạn khâu cũng rất đơn giản nha. Mình hướng dẫn cái phần hông trước đi. Khi mà các bạn khâu thì các bạn sẽ gấp cái vải cho nó bằng với cái miệng. Và các bạn dùng nẹp, các bạn nẹp để cố định cái miếng vải lót với lại cái tấm móc. Các bạn gấp lại ha. Rồi các bạn cắt dư khoảng 1 phân thôi nha, mỗi bên. Các bạn nẹp như vậy thì
mình sẽ căn được cái miếng vải của mình nó thẳng và mình khâu nó sẽ đẹp hơn ha. Đó, cứ thế mà mình dùng kim mình khâu thôi. Còn cái thân mình hướng dẫn các bạn làm cái thân trước này. Cái thân trước vì nó có cái hở của cái khóa này, và mình cắt cái ô canvas này ra, cắt cái lỗ hở này ra cho nó vừa cái khóa đây, vừa cái phần để mình bắt cái vít vô, cho cái lỗ nó xuyên qua đây luôn. Rồi các bạn muốn làm được các bạn căn cái miếng lót đều hai bên này, các bạn căn hết cho nó đều xong rồi các bạn căn cái phần này. Đó, cho nó đều rồi đúng không? Các bạn giữ cố định xong các bạn sẽ khâu dính cái phần này trước, khâu từ đây qua bên đây được một đoạn thì các bạn bắt đầu với gắn khóa vào. Các bạn khâu được một đoạn các bạn mới gắn cái khóa vào ha. Gắn khóa vào thì lúc đấy mình sẽ cắt cái phần này để đưa cái khóa vào cho nó dễ. Cắt cái vải để nó có cái độ hở này, khi gắn cái chốt khóa vào thì nó xuyên qua được. Đó, các bạn gắn khóa xong, các bạn sẽ gắn khóa xong rồi thì các bạn mới bắt đầu khâu tiếp ha. Cũng hơi khó nhưng mà không sao, các bạn làm được. Rồi các bạn khâu lót cho mình nhé. Rồi các bạn sẽ khâu lót xong hết rồi thì các bạn gắn túi vào. Mình hướng dẫn một chút xíu. Mình dùng chỉ kim để khâu lót bình thường, tùy vào cái đoạn cái tấm mà mình dài ngắn mà mình lấy chỉ cho nó vừa đủ ha. Nếu dài quá thì nó dễ bị rối. Mình sẽ đưa kim qua đây. Và cái vải này cũng dễ khâu, bởi vì mình gấp là nó có ra đường nét luôn rồi, cho nên mình đỡ cực. Còn có nhiều vải nó rất là khó khâu ha, các bạn nhìn nhé. Cái khâu này gọi là khâu dấu chỉ nè. Các bạn cứ khâu như vậy cho đến hết thôi. Còn cái tấm đáy thì các bạn gắn chân túi vào trước khi mình khâu lót nha. Các bạn cứ thế mà khâu cho đến hết nha. Đó, mà các bạn thấy chưa? Không có thấy độ hở ha. Chân túi này mình sẽ gắn. Mình sẽ căn, thường thì mình sẽ căn vào đây là khoảng mấy ô. Cái kim móc của mình đây rồi. Đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thường là từ đây vô mình 6 ô. Và từ đây 1, 2, 3, 4 ô. Đó. Mình căn cái ô canvas mà mình gắn cái chân túi vô. Thông thường mình gắn như thế. 2, 4. Đó. Gắn 4 góc cho mình nha. 2, 4, 2, 4, 6. Đây. Nó bị vướng này thì mình sẽ kéo. Kéo làm sao để nó đưa cái đầu cái ốc lên ha.
các bạn gắn vào 4 chân. Các bạn gắn xong thì các bạn mới khâu lót. Khâu lót xong hết rồi thì các bạn sẽ căn để mình gắn cái túi cho nó hoàn chỉnh, mình sẽ khâu lại. Nếu mà khó đưa lên thì các bạn dùng cái kim khâu len, khâu sợi của mình, khâu len á, mình khều khều cái sợi ra cho nó thấy được cái ốc, là mình chỉ cần thấy được rồi hai cái tiếp giáp vào nhau là mình sẽ bắt được ốc thôi. Các bạn muốn cái đáy này, đáy túi nó cứng hơn nữa thì các bạn cắt thêm một miếng canvas nữa và các bạn khâu ở bên ngoài nữa nhé, khâu thêm thì cái đáy túi của mình nó sẽ cứng cáp hơn. Đó, mình gắn xong này, chân túi này. Sau đó mình sẽ khâu lót túi. Sau khi các bạn gắn đế túi, gắn khóa túi, gắn chốt của cái khóa xong thì các bạn khâu lót xung quanh. Đây là miếng lót của tấm thân trước, đây là tấm đáy. Các bạn sẽ khâu lót hết toàn bộ tấm móc của mình, gồm 2 hông, một đáy, tấm thân sau và nắp này. Mình có sử dụng cái khóa cái túi. Thì chúng ta bắt đầu gắn cái đê này. Để gắn được cái đê này thì mình sẽ căn gắn ở chính giữa của cái tấm thân sau và nắp. Tấm thân sau và nắp ở đây mình đo được là khoảng 30 cm. Khoảng 30 cm. Thì khi mà gắn cái đê này vô thì chúng ta căn nó ở giữa là nó khoảng vào 15 cm. 15 cm thì chúng ta gắn vào hai bên cho nó cân xứng. Đó, các bạn gắn vào. Ở đây cái đê sẽ bắt bằng ốc. Các bạn sẽ gắn bằng ốc này. Các bạn sẽ gắn ốc vào này. Đó. 14. 14. Các bạn sẽ căn chỉnh làm sao cho nó đều hai bên ha. Khi mà các bạn căn chỉnh đều hai bên được rồi thì các bạn sẽ gắn ốc vào. Cái phần đê này là để các bạn
luồn xích qua, xích này các bạn luồn qua để các bạn sát. Và bây giờ các bạn gắn xong thì các bạn sẽ khâu. Các bạn sẽ khâu như thế này. Đây là tấm thân sau. Tấm thân sau thì sẽ gắn với hông với đáy. Đó, các bạn gắn, các bạn sẽ khâu xung quanh cho nó chắc lại. Ở đây mình sẽ khâu được tấm thân trước. Khi mà chúng ta kết thúc cái mũi nẹp canvas thì chúng ta sẽ làm thế này với cái mũi khâu cuối cùng này, cái mũi móc cuối cùng, để nó được đẹp, nó giống như mũi mình đang móc vậy. Mình xuyên qua đây rồi mình xuyên trở lại qua đây. Đó, chúng ta được cái mũi rất là dễ thương, đẹp. Sau các bạn sẽ khâu với phần bên hông nhé. Các bạn chỉ việc đi khâu qua khâu lại. Ở đây là đầu của cái tấm móc này thì chúng ta sẽ chọn cái phần đầu bên này. Nó là cái phần mà mình móc cái mũi bính của cái góc á. Mình sẽ khâu với nhau, khâu dính với nhau. Ở phần đầu thì chúng ta khâu sao cho nó khâu qua khâu lại nhiều lần cho nó chắc nha các bạn. Sau các bạn sẽ khâu tiếp tục. Các bạn nhớ để phía trên, phía mà chúng ta cắt cái miếng canvas của tấm hông này, các bạn sẽ để lên trên nhé. Coi chừng các bạn sẽ lộn đó. Và các bạn chỉ có việc khâu qua khâu lại thôi, cho hai tấm một nó dính vào nhau. Rồi, các bạn vừa khâu thì các bạn vừa căn làm sao cho nó đều nhé. Tại vì nhiều khi á, cái tay móc các bạn nếu mà móc không có cùng số mũi, số hàng thì nó sẽ bị lật. Nó bị lật như thế thì chúng ta không thể nào mà cứ mũi này qua mũi kia được, mà chúng ta sẽ căn vừa khâu và chúng ta vừa căn sao cho nó đều. Hoặc các bạn có thể giữ dùng cái nẹp cố định hai miếng lại và chúng ta chỉ việc khâu thôi. Đó, các bạn khâu qua khâu lại vậy thôi. Các bạn khâu cho đến hết nha. Phần khâu này khá đơn giản, nhưng mà để cái túi được đẹp thì trước khi khâu các bạn sẽ căn chỉnh rất là nhiều để cho cái túi của mình bên hông, đáy, thân trước thân sau nó đều nhau, tương ứng với nhau nha các bạn. Đây, cái mũi góc này các bạn chỉ lấy một nửa chân sau thôi nhé.
cái chân sau các bạn khâu với nhau. Chúng ta đã khâu được một phần này, sau đó các bạn lấy phần đáy các bạn khâu tiếp. Các bạn sẽ đi tiếp phần đi ngang qua đây ha các bạn. Đây là cái phần góc này, cái mũi bính đó, các bạn sẽ khâu chung với nó dính nhau. Các bạn sẽ khâu nè, khâu viền nè, khâu hết những cái phần này vô, là phần này. Sau đó các bạn khâu cái phần đáy với hông. Sau khi các bạn khâu cái túi xong, khâu xung quanh cái túi này, và các bạn đã hoàn thành xong cái chiếc túi này đấy. Sau khi các bạn khâu xung quanh này, xung quanh những miếng móc các bạn đã móc rồi, có nghĩa là các bạn đã cơ bản hoàn thành xong chiếc túi này. Bây giờ các bạn gắn thêm xích vào để luồn xích vào cái đê này, các bạn sẽ xong được chiếc túi. Còn nếu mà các bạn muốn mà có được cái quai móc ấy, thì các bạn sẽ móc thêm cái phần quai khoảng 40 cm nữa. Thì lúc đó chúng ta sẽ dùng khoảng 1 mét xích, 1 mét xích thôi, bởi vì mình đã có 40 cm cái phần mà mình móc quai rồi, nên mình chỉ dùng tới 1 mét 80 cm xích nữa thôi là đủ cho cái quai sắt của cái túi này. Đó, chúng ta luồn xích qua. Nếu mà chúng ta không móc cái miếng quai túi thì chúng ta sẽ luồn xích qua và gắn cái mắt, hai đầu mắt xích vào với nhau, và chúng ta sẽ được cái phần quai. Đây là phần túi. Mình đã vừa hướng dẫn xong cho các bạn cách móc túi Chanel Boy Mini. Đây là cái phần chân túi. Chân túi bắt ốc, đê vai này cũng bắt ốc, và cái chốt của cái khóa này cũng bắt ốc, và cái khóa này chúng ta cũng bắt ốc. Để mình đo kích thước cho các bạn xem khi mà cái túi đã hoàn thành. Chiều ngang của túi là khoảng 20 cm. Chiều cao là khoảng 14 cm. Và bề rộng chiếc túi khoảng 8 cm. Là chiếc túi đã hoàn thành với kích thước là ngang 20, cao là 14 và rộng là 8 cm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn cái phần mà móc quai xích, móc cái quai của cái túi này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn sau. Nếu mà các bạn thích